cẩm decor lấy cảm hứng từ vải dệt thủ công, mang đậm văn hóa Việt. Thổ cẩm không chỉ là chất liệu, nó là tinh thần thủ công, văn hóa, bản sắc, duy mỹ và bền vững. Xuất hiện trên nhà ép thì mỗi một ngôi nhà sẽ mang đến những câu chuyện khác nhau từ những gia chủ khác nhau. Và gia chủ của chúng ta ngày hôm nay sẽ mang đến những câu chuyện đặc biệt từ bản thân là một người đã có kinh nghiệm lâu năm trong lĩnh vực nội thất và kiến trúc. Xin chào, nhà ép đã quay trở lại rồi đây. Ngày hôm nay thì Khánh Linh và anh Tiến Duy sẽ cùng đưa mọi người đến với khu Flamingo Đại Lải. Chúng ta sẽ cùng nhau tham quan, review, trải nghiệm và khám phá căn biệt thự có tên là Delight Villa H209 tại đây. Và mọi người không nhầm đâu ạ. Trước đây thì nhà ép cũng đã từng dẫn mọi người tới đây để tham quan, review và trải nghiệm căn villa này một lần rồi. Tuy nhiên thì tại sao trong chương trình ngày hôm nay nhà ép lại dẫn quý vị quay trở lại đây một lần nữa? Thì ngay bây giờ hãy cùng nhau tìm hiểu nhé. Xin mời. Nếu như mọi người chưa biết, mà mình chắc chắn là Khánh Linh chưa biết rồi, bởi vì lần đầu tiên đến mà, đúng không? Thì căn villa ngày hôm nay chúng ta sẽ có diện tích lô đất rơi vào khoảng 800 m². Diện tích xây dựng một sàn ở bên trong sẽ rơi vào khoảng gần 250 m². Khánh Linh cảm thấy đây là một căn villa có vị trí rất đẹp khi mà nằm giữa khu vực đồi thông. Và như mọi người đang thấy thì căn villa của chúng ta có phần sân vườn được ưu tiên diện tích rất là lớn này, trồng rất nhiều các loại cây xanh cũng như là hoa. Phần lối đi và sân thì cũng có được lát gạch như mọi người đang thấy, sẽ giúp chúng ta di chuyển trên này sẽ được an toàn hơn, không có bị trơn trượt và tất nhiên rồi sạch sẽ hơn nữa. Chính xác. Sân vườn chúng ta có cả một hồ bơi lớn này, những cái hàng ghế để có thể thư giãn, và hai bên hông nhà thì sẽ là khu vực để nướng BBQ. Thế còn em quên mất là nhân vật chính của chương trình ngày hôm nay, ngôi nhà này thì có kiến trúc như thế nào? Đây là một điểm khá là thú vị. Khi mà nhìn bên ngoài thì Khánh Linh sẽ đoán đây là một căn nhà có một cái thiết kế hơi hướng cổ điển một chút. Với cái phần sân bên ngoài thì được sơn hiệu ứng giả đá, và góc nhà thì có được ốp đá tạo điểm nhấn rất hay. Chính xác. Và không biết là Khánh Linh có tò mò xem là cái thiết kế bên trong như thế nào không? Ngay bây giờ chắc là anh Duy phải dẫn em vào xem thôi nhỉ? Xin mời mọi người. Rồi, mời Khánh Linh và quý vị vào nhà. Sở dĩ tại sao mà nhà ép lại mời Khánh Linh cũng như là mọi người tới thăm cái ngôi nhà này một lần nữa, bởi vì là trong video lần trước ấy, thì nhà ép lại chưa kịp chia sẻ tới quý vị. Thực ra là cô chủ của công trình ngày hôm nay ấy thì đã có gần 30 năm ở trong lĩnh vực nội thất và kiến trúc rồi. Và khi mà lựa chọn đơn vị sản xuất cũng như là thi công thì cũng khá là đau đầu. Và cuối cùng thì cô ấy lựa chọn Thổ Cẩm Decor là đơn vị làm tổng thầu thi công nội thất. Và trong những lần trước thì chúng tôi chưa kịp giới thiệu kỹ tới mọi người về những cái sản phẩm này của Thổ Cẩm Decor. Chính vì lý do đấy cho nên là ngày hôm nay cũng xin phép là đưa Khánh Linh cũng như là mọi người quay trở lại công trình ngày hôm nay để chúng ta sẽ cùng nhau trải nghiệm kỹ hơn về những cái sản phẩm rất là chất lượng của Thổ Cẩm Decor, Khánh Linh ạ. Thực ra là Khánh Linh cũng có nghe về Thổ Cẩm Decor rồi, và đây là một đơn vị nổi tiếng sản xuất nội thất may đo cao cấp. Và cái đặc biệt là họ sẽ không nhận thi công những công trình đại trà, mà họ sẽ thường nhận những công trình nào mà mang đậm dấu ấn cá nhân hóa này, cũng như là đòi hỏi cái kỹ thuật chế tác tinh xảo. Đấy là điều hay đấy. Chính xác, đúng là có cái gì mà em không biết không hả Khánh Linh? Cũng có một số đấy. Quay trở lại với công trình ngày hôm nay thì đây là lần đầu tiên bước chân vào trong nhà đúng không? Thì em thấy sao với cái thiết kế này? Khánh Linh thấy đây đúng là một ngôi nhà mang đậm phong cách Indochine, không thể lệch đi đâu được. Nhưng mà cũng như là em đã nói phần đầu chương trình, phong cách Indochine tại căn biệt thự này mang lại những cái nét mới mẻ và những cái nét đặc trưng riêng, đúng là nói lên cái tính cách của gia chủ ở đây. Đúng rồi, cũng như anh vừa chia sẻ tới Khánh Linh và quý vị khán giả, thì đây là một cái ngôi nhà mà để cô chủ nhà cô ấy tiếp khách vào dịp cuối tuần thôi. Trong tuần thì có thể là bận bịu công việc ở dưới thành phố cho nên là không thường xuyên ở đây. Và khi mà khách của cô ấy về đây ở thì cô ấy muốn tạo ra cho mọi người một cái không gian mà phải nói là nó rất đặc biệt và nó cũng phải tinh tế y như là cái gu của cô ấy. Thì mọi người thấy đây là một không gian nó thể hiện rõ cái cá tính của gia chủ. Bằng chứng là chúng ta sẽ thấy được những cái phần đồ giời ở đây được sản xuất thủ công này, và nó gần như là may đo cho cái không gian này. Đúng như anh Duy có nói thì tất cả những sản phẩm trong căn biệt thự này đều là được may đo, thế nên đâu đó chúng ta vẫn sẽ cảm nhận được cái hồn trong từng sản phẩm. Và cũng chính bởi vì là nó là những sản phẩm mà may đo ấy, cho nên có thể nói là những sản phẩm này đều là những sản phẩm độc bản mà chúng ta sẽ không thể thấy ở đâu khác cả. Chính xác. Do vậy lúc nãy em nói là
tại sao mà thổ cẩm decor lại không sản xuất đại trà là vì như thế. Đúng rồi. Đây, như mọi người thấy thì nhìn kỹ vào bộ sofa ở khu vực phòng khách thì đây là một bộ sofa mà cũng được sản xuất rất là tinh xảo, với toàn bộ cái phần không được làm bằng gỗ sơn màu đen này. Thế còn cái phần vải ở đây rất là êm thì nó chính là vải nỉ. Và mình nghĩ là với những ai thường xuyên theo dõi chương trình nhà ép thì cũng đã rất nhớ rằng là Khánh Linh cực kỳ yêu thích phong cách Indochine này rồi nhỉ. Và anh nghĩ là với công trình lần này thì cái phong cách Indochine mà Khánh Linh thường yêu thích ấy, nó đã được nâng cấp lên một cái phiên bản mới, một phiên bản mà phải nói là có rất nhiều màu sắc. Và điều mà làm nên cái ấn tượng ở trong cái công trình ngày hôm nay, anh nghĩ là một phần cũng là do cái yếu tố cá nhân hóa mà thổ cẩm decor mang lại cho gia chủ. Bằng chứng là chúng ta có 2 chiếc ghế đơn ở đây mà Khánh Linh thử ngồi thử đi. 2 chiếc ghế đơn này thì anh nghĩ là em cũng sẽ không thể tìm thấy ở một cái công trình nào khác, bởi vì cái phần vải này là thổ cẩm decor đã in riêng theo đúng thiết kế, theo đúng cái gu, theo đúng cái sở thích của cô chủ. Đó. Và mang đến để lắp đặt, mang đến để tạo ra một chiếc ghế như mọi người đang thấy ở đây. Đấy chỉ là một góc nhỏ ở trong nhà thôi, nhưng mà chúng ta cũng đã thấy được cái sự chỉn chu này ở trong từng đường nét cũng như là sản phẩm của thương hiệu này rồi. Đúng là cái sự tinh tế nó thể hiện ở từng cái chi tiết nhỏ, như là anh Duy vừa nói. Bộ bàn ghế này có thể là một ví dụ tiêu biểu này. Không chỉ ngồi rất là thoải mái thôi đâu, mà còn cực kỳ đẹp nữa. Phải gọi đây là một tác phẩm mới đúng, tại vì là thổ cẩm decor đã thổi hồn vào từng cái đường nét. Ví dụ như là cái bề mặt vải mà chúng ta đang thấy ở đây, từng cái họa tiết này như anh Duy nói là được đặt, may và in riêng theo đúng ý của gia chủ. Đúng, thực sự là tuyệt vời. Đấy, thế cho nên là khi mà anh có cơ hội được làm việc với cả đội ngũ kiến trúc sư cũng như là đội ngũ thiết kế, đội ngũ sản xuất sản phẩm của thổ cẩm decor ấy, thì họ có nói với anh là chỉ sợ là các khách hàng là thiếu ý tưởng sáng tạo thôi, chứ còn khi mà đã có ý tưởng rồi thì chắc chắn là thổ cẩm decor sẽ giúp cho các khách hàng của mình thực hiện được những ý tưởng. Và nếu mọi người tưởng là ở khu vực phòng khách này chỉ có 2 chiếc ghế đơn đặc biệt thôi thì mọi người cũng hơi nhầm một chút đấy, bởi vì là ở đây mình cũng thấy là có một cái món đồ mà phải nói là rất đặc biệt. Đây, Khánh Linh đứng ra đây anh giới thiệu cho em luôn nhá. Đây chính là một chiếc tủ trang trí, và nó không phải là một chiếc tủ trang trí thông thường, mà cái phần mặt tủ của nó ấy, thì nó được một họa sĩ nghệ nhân dũng nghệ vẽ bằng tay, và cái chất liệu này đó chính là chất liệu sơn mài Khánh Linh ạ. Do vậy là nó cũng lại thể hiện được thêm một cái yếu tố độc bản nữa ở trong cái không gian này. Đúng vậy. Và để mà nói thêm về chú Dũng Nghệ ấy, thì theo như Khánh Linh được biết ý, thì chú ấy là người mà sẽ chỉ thực hiện và sẽ chỉ hoàn thiện những cái sản phẩm nào mà không có bản quyền. Tức là nếu như chú ấy vẽ ra cái gì thì chú ấy sẽ làm cái đó, chứ chú ấy sẽ không có copy hay là làm theo mẫu của bất kỳ ai khác. Và điều này cũng làm tăng thêm cái tính nghệ cũng như là cái độ gọi là tinh tế cũng như là cái sự khó tính trong từng sản phẩm mà thổ cẩm decor mang đến. Thế cho nên là với 2 sản phẩm này của thổ cẩm decor này, mình nghĩ là chắc chắn là mọi người cũng sẽ không thể tìm thấy ở một cái công trình nào khác. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với khu vực bàn ăn. Bàn ăn thì phải nói là có thiết kế rất rộng rãi, đủ chỗ cho khoảng từ 10 cho đến 12 người, tức là vừa cho một gia đình có khoảng 2, 3 đến 4 thế hệ ngồi quây quần bên nhau dưới cái không gian này đều rất là tuyệt vời. Những cái sản phẩm này thì Khánh Linh đánh giá rất cao về cái phần thẩm mỹ, bởi vì như anh Duy cũng thấy là cái bộ bàn ghế ăn này nó lại rất là hợp với cả cái bộ sofa phòng khách. Đúng từ rồi. Tông màu cho đến kiểu dáng cũng như là thiết kế. Nhưng mà bên cạnh đó về mặt công năng thì Khánh Linh cũng có để ý một cái chi tiết khá là hay. Đó là như anh Duy vừa nói, đây là một bàn ăn có thể dành cho khoảng gia đình 2, 3 thế hệ, thậm chí là 4 thế hệ ngồi. Điều đó có nghĩa là gì? Bàn ăn phải rộng, phải dài và có nhiều ghế ăn. Mà bàn ăn rộng dài thì chúng ta sẽ không thể là chỉ có 2 chân được, mà thổ cẩm decor cũng đã khéo léo tinh chỉnh làm sao cho cái thiết kế này của cái bàn ăn này nó trở nên vững chắc nhất một cách có thể với 3 chân bàn là ngon. Đúng rồi, qua đây thì có thể thấy được là thổ cẩm decor phải nói là rất là có tâm với những sản phẩm của mình cũng như là với những khách hàng của mình, và để mà phục vụ, để mà gọi là làm hài lòng được những vị khách hàng như thế thì phải nói là đơn vị thi công và sản xuất sẽ phải rất là cẩn trọng, rất là cẩn thận, đúng không? Nằm ngay cạnh không gian bàn ăn, tất nhiên rồi, đó chính là khu vực bếp.
Và hai khu vực này nó sẽ được ngăn cách với nhau bởi cái hệ cửa trượt như mọi người đang thấy. Và theo bật mí của Thổ Cẩm Decor thì theo cái bản thiết kế ban đầu của ngôi nhà này ấy, nó cũng sẽ không có cái cánh cửa trượt này, mà đây chính là ý của cô chủ nhà, bởi vì cô muốn là có một cái vách ngăn giữa hai không gian này để nó tránh làm ảnh hưởng đến nhau. Và khi mọi người bước vào trong này thì mọi người sẽ thấy được là một cái khu vực bếp được thiết kế chuẩn sách giáo khoa luôn. Chúng ta sẽ có hệ tủ được thiết kế rất là đẹp này, kịch trần này, và cái quy trình nấu nướng ở trong này cũng rất là thuận tiện. Chưa kể là chúng ta còn có thêm cả một cái ô cửa để quản gia hoặc là khi mà cô chủ đi chợ về mà muốn nấu những món ăn ở trong này, không muốn đi vắt qua khu vực phòng khách cũng như là sảnh chung ở ngoài kia, thì có thể sử dụng cái lối cửa đi đằng sau này. Bên cạnh cái việc là công năng vô cùng hợp lý cũng như là về mặt sử dụng cho gia chủ thì không còn điểm gì để chê. Em cũng thấy có một điểm khá là hay, đó là nếu như mọi người yêu thích phong cách Indochine nhưng mà đã cảm thấy quá là nhàm chán với những cái tông màu tối, ví dụ như là đen hay là nâu đen, thì căn bếp này có thể sẽ là một sự gợi ý lý tưởng cho mọi người với cái tông màu chủ đạo là màu xanh thẫm của vỏ quả dưa hấu, rất là hay. Và vừa rồi chúng ta đã vừa cùng nhau tham quan, trải nghiệm gần như là toàn bộ những cái không gian sinh hoạt chung ở bên trong công trình ngày hôm nay, như là phòng khách, phòng ăn, phòng bếp. Bước vào bên trong này thì sẽ tiếp tục là một cái phần sảnh để đi lại rất là rộng rãi và thoải mái. Khánh Linh thấy là ngay cả cái lối đi này ở dưới thì cũng được ốp gạch tương phản nhá. Hai bên thì sẽ có hai chiếc bình. Đấy, phải nói là nó rất là tinh tế đúng không? Không có góc nào là bị bỏ qua bỏ sót cả. Đúng rồi. Đấy, và sau cái không gian đệm này thì chúng ta sẽ đứng ở một cái không gian gọi là sảnh của thang máy cũng như là cầu thang bộ. Thực ra là vào trong này thì nó lại không phải là phong cách Indochine như chúng ta thường thấy ở bên ngoài nữa, đúng không? Nó thay đổi thiết kế đi một chút để tạo ra sự sinh động cũng như là đa dạng hơn cho những cái không gian ở trong nhà. Và đây ở cả cái tủ console trang trí ở sảnh cầu thang cũng vậy, như mọi người thấy thì mặt tủ cũng được sử dụng chất liệu là tranh sơn mài. Đó, nó cũng thể hiện cái yếu tố độc bản ở trong công trình ngày hôm nay. Và nếu như mọi người chưa biết thì căn biệt thự này nó sẽ có đến 8 phòng ngủ. Nhưng mà trước khi đến với 8 phòng ngủ của ngôi nhà ngày hôm nay thì mời mọi người đi xuống hầm để trải nghiệm cái không gian giải trí của nó trước. Đi thôi. Ở bên dưới tầng hầm của ngôi nhà ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có một bàn bia này, bi-lắc này, và có những cái bàn sinh hoạt chung ở phía trong kia nữa. Ngoài ra thì còn có hẳn cả một phòng hát karaoke nằm ở ngay phía bên này. Rồi, Khánh Linh thấy không gian phòng karaoke này có đẹp không? Không gian này mà gọi là phòng karaoke có vẻ là hơi oan, chắc phải gọi là gì? Gọi là phòng giải trí. Nó đấy, mang cái hơi hướng rất là nghệ thuật đúng không? Rộng quá. Rộng, bởi vì sao? Bởi vì cái không gian này ấy là cô chủ có muốn là thi thoảng nếu như mà mời khách khứa về nhà chơi là sẽ có ban nhạc sống. Đấy, khi mà mọi người ăn uống ở phía trên kia xong thì có thể là xuống đây ngồi hút xì gà, uống rượu vang và nghe nhạc sống ở đây. Không gian thì cũng được trang bị đầy đủ loa và ánh sáng thì rất là dịu dịu, rất là vừa phải rồi, tạo ra một không gian phải nói là nó quá là tinh tế và ấm cúng để mình cùng sum họp với gia đình cũng như bạn bè ở đây. Đúng vậy. Như đã vừa giới thiệu tới quý vị và các bạn thì ở trong căn villa ngày hôm nay chúng ta sẽ bao gồm 8 phòng ngủ. Thì ở dưới tầng 2 sẽ có 2 phòng ngủ này, trên tầng 4 sẽ có đến tận 4 phòng ngủ. Nhưng mà anh nghĩ là bây giờ anh sẽ dẫn Khánh Linh vào xem căn phòng ngủ phải nói là có thiết kế đẹp nhất ở trong căn nhà ngày hôm nay nhá. Đẹp nhất là phải xem. Rồi, mời Khánh Linh vào đây. Khi mà bước vào bên trong phòng ngủ này thì rõ ràng là ngoài chuyện nó đẹp ra thì nó còn rộng mọi người ạ. Và vẫn phải nhắc lại là toàn bộ cái phần nội thất ở trong cái không gian này thì vẫn sẽ được sản xuất và thi công bởi Thổ Cẩm Decor. Ngay cả cái không gian phòng khách cũng như là không gian sinh hoạt chung ở tại cái phòng ngủ master này cũng vậy. Những cái bộ ghế sofa rất là đẹp này. Và đặc biệt ấy, không biết là Khánh Linh có để ý hay không, ở đây chúng ta sẽ có một chiếc bàn phải nói là được thiết kế cũng độc bản đấy, không ở đâu có đâu. Và ở trên bề mặt của nó thì sẽ được làm bằng chất liệu là sừng. Đấy. Và cái bàn này thì cũng có thiết kế là dạng bàn xoay. Tức là gì? Tức là nếu chúng ta muốn mở cái ngăn kéo ở phía bên dưới ra, bàn này được chia làm 2 phần nhá. Đấy, chỉ cần xoay nhẹ như này thôi là cái phần ngăn kéo ở phía dưới lộ ra. Và anh nghĩ là Khánh Linh sẽ thích cái thiết kế ở bên dưới ngăn kéo của chiếc bàn này. Quá chuẩn luôn, tại vì phần bên dưới của chiếc bàn này lại là sơn mài, một chất liệu mà Khánh Linh cực kỳ yêu thích. Và không chỉ có sơn mài thôi đâu, mà từng cái đường nét vẽ ở phía bên trong này cũng có được tô bằng những cái màu nhũ rất là đẹp mắt. Đúng rồi, và cái việc mà đóng mở cái chiếc bàn này lại thì nó cũng rất là thú vị đúng không? Đúng rồi, thú vị đấy. Chỉ cần xoay đúng một vòng thôi là ngăn kéo sẽ được đóng lại một cách rất là trơn tru. Một thiết kế rất hay được chế tác bởi Thổ Cẩm Decor. Và không chỉ có vậy đâu, ngoài không gian sinh hoạt chung thì phía bên trong này, khu vực giường ngủ cũng rất là rộng nữa. Và trong này thì có nổi bật lên đó chính là thiết kế áp mái đẹp mắt.
tạo cảm giác cũng rất là cổ điển này. Chúng ta còn có những cái món đồ rời, ví dụ như là cái bàn nho nhỏ ở đây, hay là một cái ghế tựa có thể ngồi thư giãn bên cạnh giường ngủ, rất hay. Đây, cái phần áp mái cũng rất là duyên dáng, có một chiếc quạt đúng theo kiểu phong cách Indochine. Và có một không gian mà anh nghĩ là không chỉ Khánh Linh mà mọi người cũng sẽ rất là ấn tượng, đó chính là cái khu vực phòng tắm ở trong phòng master này. Phòng tắm gì mà rộng thế? Thực ra theo bản vẽ ban đầu của cô chủ nhà ấy, thì cô có định là mang nhiều cây xanh hơn vào đây nữa. Nhưng mà tại vì nhà ít lên đây nên là chắc cũng ít có điều kiện chăm sóc cây cối ấy, cho nên là cũng đã tiết chế cây lại. Nhưng mà nói thật là cái phòng tắm này nó vẫn hết sức là rộng rãi. Ở dưới thì sẽ được lát gạch bông này, phía bên này thì sẽ là khu vực bồn tắm. Đấy, có cả nguyên cả một cái tủ để đựng khăn. Đó, và phía đối diện thì sẽ có gương để nó làm cho cái không gian này đã rộng lại còn rộng hơn. Thế còn ở phía đối diện này thì sao? Thì chúng ta sẽ có khu vực bồn tắm đứng cũng như là khu vực bàn cầu được tách biệt riêng này, và cả hai cái khu vực này thì đều được chiếu sáng bởi những cái ô kính mở ở phía bên ngoài. Đấy, thiết kế rất hay nhỉ? Thiết kế chuẩn nghỉ dưỡng rồi đấy. Đúng rồi, đằng sau lưng Khánh Linh thì là hai Bồn lavabo chuẩn 5 sao luôn. Ở phía dưới thì có rất là nhiều tủ để chúng ta có thể để khăn hay là để mỹ phẩm hay là để những cái món đồ mà lặt vặt ở phía dưới này. Cô xây căn nhà này từ năm 2019, đúng cái lúc Covid. Thế là trong quá trình xây thì cũng bị hạn chế ở cái quá trình thi công. Thì người ta cũng có những lúc cho làm, có lúc không cho làm. Thì khi xây xong căn nhà này thì đến những quá trình mà để làm đến cái nội thất thì cũng cả là một vấn đề. Bản thân cô thì cũng có một cái xưởng sản xuất nội thất cũng gần 30 năm. Nhưng bây giờ lại đi thuê người để làm nội thất. Trong quá trình đi làm thì cô cũng tìm hiểu rất là nhiều đơn vị. Bởi vì lúc trước cô làm thì cô cũng làm cho nhiều tập đoàn. Cũng đã từng làm khách sạn Quảng Ninh, Hà Nội, rồi Mường Thanh, rồi Sông Lam, Nghệ An. Cũng trải dài ra, cũng 30 năm mà. Thế thì khi quá trình làm thì cô cũng tìm hiểu rất nhiều đơn vị. Thế thì về thì cũng có bàn bạc với lại con dâu và nói với con là bây giờ mẹ quyết định làm thế này thì mẹ đưa những nhà thầu này, con thử vào mạng, con tìm hiểu xem các đơn vị này cái năng lực cũng như là cái quá trình thi công của họ, cái sản phẩm của họ như thế nào. Khi mình cũng là người làm trong nghề, mình cũng có nghề, nhưng mình lại gặp được các cái cán bộ hoặc là giám đốc của cái đơn vị thổ cẩm này, họ có những cái trao đổi và trong kinh nghiệm mình cũng thấy là mình sẽ yên tâm giao được một cái ngôi nhà mà để mình làm theo một cái phong cách Indochine. Nếu mà nói ra thì nó là một câu chuyện rất là dài và cũng nhiều lúc là cũng thực sự là xung đột ở cái ý tưởng, ở cái mà các bạn đưa ra, các bạn làm, đến khi mà có khi mình thấy để thì trong 3D thì là như vậy, nhưng lên hình thức thực tế thì nó cũng có nhiều cái khác nhau. Thế nhưng mà đến khi mà hai bên gặp được nhau cùng một tiếng nói chung, cùng một cái tinh thần đơn vị này thì cô cũng thấy rất là hài lòng. Nói chung là đến bây giờ thì cảm giác ở trong một ngôi nhà này thực sự là trọn vẹn, từ những chi tiết rất là nhỏ mà các bạn ấy làm thực sự là tinh tế. Và các bạn của chị lên đây thì hầu hết mọi người đều chấm thang điểm 10. Nói chung là cả gia đình đều có những phút giây trải nghiệm thực sự là tuyệt vời ở trong căn nhà này. Cô thì đến ngày hôm nay thì cô rất hài lòng về sản phẩm của mình. Nhưng mà để muốn được hài lòng thì mình vẫn phải nhắc lại những cái kỷ niệm để cô cháu mình không quên được, để tạo ra được cái sản phẩm của bọn cháu đẹp và có điểm nhấn. 10 người thì đến cả 10 người đều khen là cá tính của cô. Nhưng mà mới có điểm nhấn đấy, nhưng mà cô bảo không phải. Đây chính là decor của thổ cẩm. Hai cô cháu mình chỉ có một cái hộp của rèm thôi mà cô cháu mình cũng tranh đấu. Dạ vâng. Đấy, cô cũng bảo với các cháu là cháu phải làm, muốn có như thế này thì các cháu quên. Chứ còn lúc trước cô nhìn bản vẽ cô đã bảo với cả các cháu là của cô là phải có cả điểm nhấn ở trên và cả điểm nhấn ở dưới. Thế nhưng mà đến khi mà đưa lên thì cô bảo các cháu bảo bây giờ về mà làm lại thì rất là phức tạp. Cô bảo bây giờ cháu cứ thử về làm xem.
cháu sẽ nhìn thấy sản phẩm của cháu như thế nào. Mà cô muốn rằng là khi các cháu làm thì khách hàng đến nhà cô, người ta nhìn cái từ sự tinh tế của cái hộp rèn, và mọi người bước chân vào nhà cô bảo wow, cái này của ai đấy? Dạ. Thế cô bảo cái này là của thổ cẩm. Dạ. Đấy, thế cho nên là trong quá trình cô nghĩ là chủ nhà càng khó tính bao nhiêu thì sản phẩm của mình lại càng đẹp được bấy nhiêu. Đấy cũng là một cái mà cô cũng đã làm sản xuất, cô cũng thấy như vậy rồi. Mà để các cháu được như ngày hôm nay thì cô nghĩ rằng là trong quá trình làm việc thì đúng là có nhiều cái. Thế nhưng các cháu được có một cái tinh thần phục vụ rất là tốt, rất là kiên trì, rất là bền bỉ. Cô rất quý cái đấy của các cháu. Và cô nghĩ rằng là với một cái thời đại như thế này, mà với một cái tính như của các cháu, biết tiếp thu ý kiến, biết làm sản phẩm của mình hoàn thiện hơn, thì cô nghĩ là trong kinh doanh thì bọn cháu sẽ rất là thành công. Và đặc biệt nhất là cháu Ngọc thì không có ai có thể chạy được khỏi cháu cả. Dạ vâng. Đấy. Cháu cũng cảm ơn cô. Cháu là một người mà đi tư vấn và thi công nội thất, nhưng mà khi mà làm việc với cô thì cháu thấy ra là cháu học được nhiều hơn ạ. Cháu học được rất nhiều thứ về kiến thức nội thất, về mọi thứ, về cảm quan khi mà mình hoàn thiện một cái căn nội thất như thế này ạ. Cháu nghĩ rằng là tất cả những cái tâm huyết của cô đưa vào cái công trình này cũng là những cái mà Thổ Cẩm Decor mong muốn được góp phần và được truyền tải qua từng những cái đồ mà chúng cháu làm sao đấy để tất cả những cái công trình mà chúng cháu được phục vụ, được làm là những gì tâm huyết nhất của tất cả các anh em xưởng thổ cẩm cũng như là Thổ Cẩm Decor ạ. Và vừa rồi chúng ta đã vừa cùng nhau tham quan, review và trải nghiệm một công trình hết sức thú vị, cũng như là lắng nghe những chia sẻ hết sức dễ thương đến từ những nhân vật hết sức đặc biệt trong chương trình ngày hôm nay. Không biết là sau khi mà trải nghiệm cái chương trình ngày hôm nay xong thì Khánh Linh thấy sao? Khánh Linh thấy công trình ngày hôm nay của chúng ta là một công trình phải nói là rất ấn tượng, mang đậm phong cách Indochine với những cái nét mới mẻ và độc đáo riêng. Và quan trọng là nếu như mọi người cũng mong muốn có cho mình một không gian sống mang đậm dấu ấn cá nhân, từng món đồ thì đều được thiết kế may đo riêng, mang những nét đặc trưng tính cách của mọi người này, cẩn thận, cầu kỳ và chỉn chu, và quan trọng là không đụng hàng thì đừng ngần ngại, hãy liên hệ đến Thổ Cẩm Decor nhé. Và nhà ép thì rất cảm ơn mọi người ngày hôm nay đã bớt một chút thời gian để lắng nghe những chia sẻ cũng như là quan tâm theo dõi chương trình của chúng tôi. Và trong thời gian sắp tới thì nhà ép sẽ còn quay trở lại với rất nhiều video hay và đặc sắc. Trong thời gian chờ đợi nhớ đăng ký để ủng hộ tin này em mình nhé. Còn bây giờ thì vẫn như thường lệ, xin chào, cảm ơn và hẹn gặp lại. Bye bye.